我就是皇，谁还想与我一战？ Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 228, sau khi Thạch Hạo đánh bại Vương Hy tiên tử, anh ấy liền để lộ ra chân thân thực sự của mình, rồi giọng ra quát: "Còn ai muốn chiến với ta?" Đáp lại câu hỏi ấy, không ai dám lên tiếng nữa, chỉ thấy Yêu Nguyệt công chúa cười nhẹ hỏi: "Không cần đánh nữa, ta muốn mời ngươi tới nhà ta làm khách được không?" Nghe được câu hỏi ấy, Thạch Hạo cũng có chút thích thú, anh ấy lập tức cùng nữ nhân kia tếu táo, khiến Vương Hy càng thêm tức tối. Thế nhưng, cũng đang trong lúc Thạch Hạo trêu đùa Vương Hy thì một vị trưởng lão đã liền xuất hiện giải vây, khuyên ngăn nam chính dừng lại. Phân bua vài câu, xong xuôi, ông liền nói mọi người đi tìm bảo đan cho mình. Và tất nhiên, tìm mấy thứ này thì đúng là sở trường của Thạch Hạo rồi. Không phút chậm trễ, anh ấy liền cùng Mạc Đạo phóng người về phía xa. Chẳng bao lâu sau, cảnh tượng lúc này đã ở tại vườn thuốc xanh thẳm, trung tâm vườn thuốc là một căn nhà nhỏ hòa cùng với thiên nhiên tuyệt đẹp. Tuy nhiên, bên ngoài căn nhà lúc này lại có một nữ nhân, thân hình nằm sõng soài dưới mặt đất và đang bị người khác bắt nạt. Thế nhưng, cũng đúng vào lúc cô ta định ra tay với người kia thì từ trên không trung, thân hình Thạch Hạo cùng Mạc Đạo đã như tên lửa lao tới. Sau đó, chỉ thấy bùm một tiếng, một vụ nổ kinh người tỏa ra khắp nơi này. Rất may, nữ nhân kia đã kịp tránh né, nếu không thịt nát xương tan mất rồi. Đến khi khói bụi qua đi, hai bên liền cùng nhau võ mồm hết sức quyết liệt, để rồi sau một hồi đấu khẩu, nữ nhân kia đã liền ra tay. Lấy cô ta làm trung tâm, đứng giữa không trung, từng đòn công kích đã liền phóng tới Thạch Hạo đang đứng hiên ngang dưới mặt đất. Khoảnh khắc va chạm, chỉ thấy ầm một tiếng, Thạch Hạo vung nhẹ tay đã phá tan công kích, thân hình phóng lên, anh ấy liền tẩn cho nữ nhân kia một trận. Cuối cùng, chỉ chịu được vài đòn, nữ nhân kia đã liền bỏ chạy mất mật. Nhìn cô ta rời đi, Thạch Hạo lập tức tiến hành tìm tòi đồ tốt. Và sau một hồi tìm kiếm, anh ấy rốt cuộc cũng thấy được một thứ gần giống cửu chuyển tiên đan vô cùng quý giá. Không chậm trễ, Thạch Hạo liền lấy nó đi và dạo quanh nơi này tìm kiếm đồ tốt. Tuy nhiên, đang trong lúc anh ấy tìm kiếm thì lại có một tên lạ mặt đi tới. Vừa gặp nhau, tên kia đã muốn lấy đồ tốt mà Thạch Hạo vừa kiếm được, và tất nhiên, nam chính của chúng ta thì sao có thể cho hắn dễ như vậy. Ngay lập tức, hai người đã lao vào nhau mà chiến. Chỉ trong chớp mắt, thân hình tên kia đã phóng lên không trung, sau lưng 10 tòa động thiên tỏa sáng. Nhìn hắn, Thạch Hạo chẳng thấy sợ hãi gì, anh ấy lập tức phóng người về phía tên kia mà chiến. Chỉ trong nháy mắt, hai người đã va chạm vào nhau cả trăm lần. Thế nhưng, tên kia cũng không mạnh như mồm của hắn. Sau một hồi giao thủ, hắn ta cũng không thể chiến tiếp, lập tức cùng nô bộc của mình bỏ chạy. Đến đây, Thạch Hạo cũng liền phóng người đi tìm kiếm đồ tốt. Bất ngờ, anh ấy thấy phía xa có giao chiến hỗn loạn. Nhìn đám người kia đang tranh đoạt đồ tốt, Thạch Hạo cũng liền góp vui. Rất nhanh, anh ấy đã lao về phía trước đoạt lấy tiên đan. Thế nhưng, đang trong lúc chàng quyết chiến rơi vào phần quyết liệt nhất, thì mấy vị trưởng lão lại một lần nữa xuất hiện, nói với mọi người thời gian ở vườn thuốc đã hết. Bởi vậy, tất cả phải rời khỏi đây. Cứ thế, cảnh tượng tại vườn thuốc qua đi. Không lâu sau, chỉ thấy Thạch Hạo đã ngồi tại chỗ tu luyện, anh ấy lấy ra mấy mảnh vỡ tiên đan để bồi bổ cho nhục thân của mình. Giờ khắc đó, chỉ thấy xung quanh người Thạch Hạo xuất hiện từng luồng lôi điện sáng chói, nhục thân vàng rực tỏa ra ánh sáng chói lóa. Cứ như vậy, Thạch Hạo ngồi yên lặng tại chỗ tu luyện nhục thân, chẳng bao lâu, từ trên người anh ấy, bảo thuật đã liền tách ra. Cuối cùng, quá trình tu luyện cũng kết thúc, thân thể Thạch Hạo lơ lửng giữa không trung, lôi điện vàng rực bạo phát khắp đất trời. Giờ khắc đó, nhìn qua Thạch Hạo giống như một vị ma thần vậy, toàn thân khí thế ngút trời, khiến Mạc Đạo ở phía dưới cũng phải thầm khen ngợi. Khi gương mặt Thạch Hạo rõ ràng hơn, chỉ thấy bên ngoài anh ấy đã có chút khác biệt, tu vi cũng đột phá lên cảnh giới thiên thần. Ở một nơi nào đó, thấy dị tượng vừa phát sinh nơi Thạch Hạo vừa đột phá, Tần Hạo đang tu luyện cũng nở một nụ cười nhẹ. Đồng thời, rất nhiều người nhận ra Thạch Hạo người thân nhất của mình vừa đột phá, bọn họ cũng rất vui mừng, bởi vì đây chính là thiên thần trẻ tuổi nhất. Tuy nhiên, ngay khi Thạch Hạo đột phá thì từ đâu, thân hình Thập Quan Vương đã xuất hiện, trên người hắn lôi điện lập tức bạo phát, hắn muốn cùng Thạch Hạo luận bàn một chút. Đáp lại, Thạch Hạo cũng chẳng ngại ngần, trên người khí thế ngút trời trào dâng, hai người đứng đối diện nhau đầy dũng mãnh. Thế nhưng, đúng lúc hai người chuẩn bị lao vào chiến thì mấy vị trưởng lão lại một lần nữa đi tới, ngăn cản hai người giao chiến. Nói vài lời, ông lại một lần nữa nói đám người Thạch Hạo đi tới một nơi thần bí để tu luyện. Tiếp theo, Thạch Hạo lại một lần nữa phải giao chiến với những địch thủ khó nhằn. Liệu rằng anh ấy sẽ chiến thắng bằng cách nào? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!